Tôi đi khám bác sĩ y học cổ truyền. Bác sĩ y học cổ truyền bảo tôi tìm một người phụ nữ làm thuốc dẫn. Phụ nữ a, nhà tôi lại có một cái bẫy chính là hôn nhân sắp đặt. Ai hiểu thì hiểu, là kiểu quan hệ nước giếng không phạm nước sông. Nhưng để thể hiện sự tôn trọng, tôi vẫn phải đi tìm vợ tổng giám đốc. Tôi có nói một câu, vợ tôi à, em mà tôi có thể phải đi tìm một người phụ nữ khác một chút. Nghe vậy, cô ấy nhìn tôi với ánh mắt đầy sát khí. Cô ấy ngay lập tức đẩy tôi vào góc tường. Với ánh mắt đầy sát khí nhìn tôi sợ hãi vô cùng. Tôi nuốt nước bọt. Anh coi tôi là đồ chơi à? Anh muốn chút giận là đi tìm phụ nữ khác là sao? Từ nay chỉ có thể tìm bạn trai cho em thôi. Anh em tôi gần đây rất thích đi khám bác sĩ y học cổ truyền. Anh ấy thấy tôi có vẻ thần sắc lạ nên lập tức kéo tôi đến bệnh viện, đưa tôi đến gặp bác sĩ y học cổ truyền. Bác sĩ y học cổ truyền uy tín nhìn tôi một cái, rồi nhẹ nhàng nói một câu không sao đâu. Chỉ cần tìm một bạn gái là mọi chuyện sẽ ổn. Chắc chắn sẽ không sao đâu. Tôi ngại ngùng nói. Vậy thì bác sĩ, tôi không có bạn gái thì làm sao? Bác sĩ y học cổ truyền ngại ngùng cười, tôi là bác sĩ mà. Em ngốc ơi, người ta đương nhiên sẽ giúp em. Nghe vậy tôi không thể tin được. Ngay lập tức bác sĩ y học cổ truyền kéo tôi vào một căn phòng nhỏ, rồi thẳng thắn dạy tôi 2 giờ. Chúng tôi ra khỏi phòng khám. Anh em tôi nhìn tôi với vẻ yếu ớt, cười phá lên như lợn kêu. Ha ha, có vẻ như em thật sự đói rồi. Hôn nhân của em sao lại buồn tẻ vậy? Tôi cũng rất buồn mà. Anh biết đấy, tôi và Liễu Như Yên là hôn nhân thế gia. Cả đám cưới và giấy chứng nhận đều đã được lo liệu hết. Chúng tôi chỉ cần tham dự và phối hợp theo quy trình. Điểm mạnh là luôn giữ thái độ tôn trọng nhau. Tối hôm đó khi mới kết hôn, tôi đã đợi cô ấy trong phòng cả một đêm. Cô ấy không xuất hiện dù chỉ một lời. Nghe nói cô ấy đi tìm bạn trai thân thiết. Chúng tôi chỉ có thể giả vờ không biết và cũng không dám hỏi. Không sao đâu. Có câu nói muốn sống tốt thì phải mang chút mũ xanh. Tôi sẽ đưa em đến một nơi tốt. Chỉ vài phút là em sẽ hết bệnh ngay. Sau đó chúng tôi đến một Kejinki ở Tân Phú. Anh ấy rất thành thạo gọi một loạt mẫu nữ, kêu tôi tùy ý chọn. Tôi vui vẻ nhìn về phía trước nơi những cô người mẫu đứng thành hàng. Không chỉ da trắng, mặt đẹp, chân dài, mà còn là kiểu người có da có thịt, kiểu hơi múc múc chubby. Có nên chọn ngay cô người mẫu có vòng ngực tôi yêu thích không? Hay thử chọn kiểu khác? Lúc này cửa phòng đột nhiên mở ra. Một chàng trai mặc vest đi đến trước mặt tôi. Anh ấy hơi cúi đầu nói cô tiểu thư ở trên lầu, mời ông lên gặp một chút. Tôi lập tức không đồng ý. Tôi giận dữ nói anh là ai? Cô tiểu thư nào? Nhà cô ta lớn như vậy, muốn gặp mặt thì tự vào đây. Người đó không tỏ ra khiêm tốn. Là tiểu thư Liễu Như Yên ở đây, tiểu thư không muốn vào. Nghe nói là vợ mình, tôi lập tức ngẩn người. Sau đó tôi chỉ có thể theo người đó rời khỏi phòng. Chúng tôi nhanh chóng đến một phòng trà. Liễu Như Yên ngồi thanh thoát trong phòng, khí chất rất tào nhã. Lúc này cô ấy nhẹ nhàng pha trà. Tuy có vẻ hơi xa cách, nhưng rồi cô ấy đột ngột ngẩng đầu nhìn tôi và nói, thật không ngờ lại gặp anh ở đây. Tôi cũng rất ngạc nhiên. Đến lâu như vậy mà không mời tôi ngồi. Tôi đành tự nhiên ngồi đối diện cô ấy, tiện tay cầm lên một tách trà khác. Miệng tôi không nhịn được mà khen ngon. Hương trà nồng nàn, vị ngọt lưu lại. Không biết có phải là ảo giác của tôi không, mà tôi lại cảm thấy cô ấy đang muốn quyến rũ tôi. Nhưng cô ấy vẫn lên tiếng với giọng điệu nhẹ nhàng, anh cũng hiểu trà à? Tôi hiểu trà nhưng tôi chỉ hiểu trà của em. Nghe thấy câu này, Liễu Như Yên khinh bỉ nhìn tôi. Không có người phụ nữ nào lúc nhìn thấy chồng mình tìm phụ nữ mà không tức giận, dù chỉ là quy tắc trong hôn nhân. Mũ xanh có thể đeo cho nhau, nhưng ít nhất phải có chút thể diện. Thôi tôi sẽ mở lòng nói thật, gần đây tôi không khỏe, cần phải tìm một người phụ nữ giúp đỡ. Cô ấy thở ra một tiếng, rồi nói, đây chính là lý do anh đến đây phải không? Đúng vậy, tôi chỉ đơn giản là tuân theo chỉ dẫn của bác sĩ để điều chỉnh nội tiết. Tôi trả lời rất nghiêm túc, nghĩ một chút rồi bổ sung, chúng tôi vừa đến, chưa gọi món đâu, mà cô đã cử người đến rồi. Nghe thấy vậy cô ấy ngay lập tức đẩy tôi ngã xuống đất, ngượng ngùng nói, ông Trình, có nhu cầu này sao không tìm tôi cũng có thể giúp mà. Còn nữa, sao anh lại coi tôi như đồ chơi?